chàng trai tìm việc. Ellie và Gustav Ranky biết họ dự định gì cho tương lai, sau đó, Ellie nỗ lực xin làm phóng viên cho một tờ báo địa phương. Lyle. Chú Linh. Ellie. Ellie. Sorry, mate. Xin lỗi, anh bạn. Di ko mapigilan. Chú không dừng được. Nagmamadali ako. Chú sắp thành công rồi. Bakit ka nandito? Akala ko patay ka na. Sao chú lại ở đây? Tưởng chú chết rồi. Lagi akong parte ng buhay mo, mate. Chú sẽ luôn là một phần trong đời cháu. Naglailo lang ako ng kaunti. Chú chỉ ẩn mình chờ một câu thần chú. Nagsusulat ng nobela ko. Đang viết tiểu thuyết. Lyle. Chú Linh. Lyle. Chú Linh. Bermuda, sulat. Bermuda, có thư này. Dear Alex, 4 na taon na tayong pen pals. Gửi chú Alex, ta đã làm bạn qua thư được 4 năm rồi. Maraming pagbabago. Đã có rất nhiều thay đổi. Gaya ng laging sinasabi ni Slim Halliday, panahon yung sagot sa lahat. Bác Slim Halliday luôn nói, thời gian sẽ trả lời tất cả. Sige na. Lẹ lên. Panahon yon at isa pang stroke na naglagay kay Bitch Dang sa nursing home. Thời gian khiến Bích Giang đột quỵ lần nữa và vào viện dưỡng lão. Okay, laro. Rồi, chơi đi. At sa anak niya sa kulungan. Và con trai Darren vào tù. Dinala ng panahon yung mid-strength beer sa Queensland. Thời gian mang bia có nồng độ vừa phải đến Queensland. Naging sober si Papa. Giúp bố tỉnh táo hơn chút. Pinadaldal ng kaunti ng panahon si Gus, pero hindi sapat para mapansin. Thời gian khiến Gus nói nhiều hơn nhưng chưa đủ để gây chú ý. At sa wakas. Và cuối cùng. Sa wakas, napalaya ng panahon si Mama sa preso. Cuối cùng, thời gian đã trả tự do cho mẹ bọn cháu. Kaya oras na para hukayin yung pera at bilhan ng bahay si Mama. Đã đến lúc đào tiền lên và mua nhà cho mẹ. Tulungan mo ako rito. Giúp em một tay. Buwisit. Chết tiệt. Nandito, boys. Đây rồi, hai đứa. Tara, bilis. Nào, nhanh lên. Lumang typewriter ni Mama. Máy đánh chữ cũ của mẹ. Tara na, halika na. Đi thôi, nào. Boys, ano nang ginagawa niyo riyan? Hai đứa làm gì dưới đó? Nakita ko yung lumang typewriter ni Ma. Bọn con vừa tìm thấy máy đánh chữ cũ của mẹ. Ayos, akyat, bilis, maghugas kayo ng kamay. Lũ quỷ, mau lên, rửa tay đi. May hapunan na. Bữa tối xong rồi. Ayokong lumamig yon, may peace, Gussie. Đừng để nguội mất, có đậu đấy, Gussie. Okay, itabi natin yan, Mete, kain na tayo, sige na. Rồi, tức cái đó đi, anh bạn, ăn thôi, nào. Cheers, Papa, ayos yan, mate. Cảm ơn bố, được rồi, anh bạn. Gusto niya yung peace niya, si Gussie. Ông cụ Gussie nhà ta thích đậu. Big day bukas, boys. Mai là ngày trọng đại nhỉ? Pupuntahan niyo siya sa kulungan. Hai đứa sẽ gặp mẹ ở nhà tù hay? Hindi, pupunta kami sa Morningside. Không,
bọn con sẽ đến Morning. Ano ang nasa Morningside? Có gì ở Morning? Halfway house yon. Đó là nhà nghỉ cho người vừa ra tù. Pinapatakbo ng mga madre. Do các nữ tu quản lý. Okay, kailangan nyo ng pera para sa bus at kung ano. Hai đứa cần tiền đi xe buýt gì đó không? Ayos lang, kumita kami ng ilang daan sa paglilinis ng windscreens, kaya. Thôi bọn con kiếm được vài trăm đô, nên. Okay, mabuti, tama. Được rồi, tốt, dạ. Ilang daang dollar sa paglilinis? Vài trăm đô ư? Sobra iyon sa bus, magbigay ka. Không tiêu hết cho xe buýt đâu, đưa bố ít đi. Kalimutan mo yon, may sarili kang pera. Quên đi bố có tiền mà. Subukan natin to. Thử chỗ này nhé, Good morning, hi. Xin chào, chào. Pwedeng pabili ng quality selection chocolates. Lấy cho cháu sô-cô-la Quality Seletino nhé. Salamat, ano nang ginawa mo, nagnakaw ng bangko? Cảm ơn, cậu từng cướp ngân hàng Yung totoo, retired drug dealers. Từng buôn ma túy đấy Kung magsusuklay ka pa, makakalbo ka at di kanya makikilala. Anh cứ chải đầu cho hói đi rồi mẹ chả nhận ra đâu. Yon yung bus natin, hoy. Xe buýt của ta đấy, này. Excited ka ba? Anh háo hức chứ? Medyo kabado lang, sa totoo lang. Nói thật là anh thấy hơi lo lắng. Saan? Vì sao? Matagal na iyon. Cũng lâu rồi mà. Laging sinasabi ni Slim na binabago ka ng kulungan. Bác Slim luôn nói nhà tù thay đổi con người ta. Paano ba baguhin, nanay pa rin natin siya. Thay đổi gì, mẹ vẫn là mẹ thôi. Alam ko, kaya lang nagbago na rin tayo. Anh biết, chỉ là, ta cũng thay đổi mà. Mahal pa rin niya tayo. Mẹ vẫn yêu ta. Magiging artist at charity hero ka. Anh sẽ là họa sĩ và là người hùng từ thiện. Magiging journalist ako. Em sẽ làm nhà báo. Bibilhin natin yung dream home at magiging pamilya ulit, di ba? Ta sẽ mua căn nhà mơ ước và cả nhà lại đoàn tụ, nhớ chứ? Ano? Sao nữa? Wala. Không, chỉ là... Pwedeng kumalma ka at i-enjoy yon. Anh cứ thả lỏng và tận hưởng đi. CJ, Pair. Cảm ơn chú. Salamat. Cảm ơn chú. Ito yon, di ba? Hindi, tingin ko dito yon. Là chỗ này Không, anh nghĩ là bên này. Kukuha ba ako ng isa sa mga bulaklak? Em nghĩ anh có nên hái một bông hoa không? Bakit hindi? Sao không? Ano, hi, ako si Ellie, siya si Gus. Vâng, chào, cháu là Ellie, đây là Gus. Nandito kami para kay Frances Bell. Bọn cháu đến gặp Frances Bell. Hinihintay niya kayo. Cô ấy đang chờ đấy. Mga bulaklak ha, ang ganda. Hoa đáng yêu quá đi. Okay, boys, ika-4 na pinto sa kanan nyo. Được rồi, hai cháu, cửa thứ 4 bên phải nhé. Pasok. Vào đi.
Wow! Chà, Lumaki na kayo. hai đứa lớn quá. Hi, Ma. Chào mẹ. Group hug. Cái ôm gia đình nhé. Ma, na-miss kita. Mẹ, con nhớ mẹ. Nakakatakot yon. Tệ lắm không à? Yon yung punto ng kulungan. Nhà tù thì vậy thôi. Pero may masasayang oras. Nhưng cũng có lúc vui vẻ. Pinaprank yung mga bantay. Chơi khăm cai ngục. Magkakasama kaming nag-aayos ng buhay namin. Tất cả cùng đương đầu với cuộc sống tồi tệ. Pero gusto niyong malaman kung ano yung pinakamaganda sa lahat. Nhưng muốn biết phần hay nhất là gì không? Ano yung pinakamaganda sa lahat? Là gì à? Nang pumasok yung batang baliw mula Dara para makita yung mama niya sa Pasko. Là khi đứa trẻ điên rồ này ở Dara đột nhập để gặp mẹ vào Giáng sinh nọ. Lagi pa rin nilang pinag-uusapan yung batang yon. Họ vẫn bàn tán về thằng nhóc đó suốt. Seryosong tanong, Ma. Hỏi nghiêm túc này mẹ. Saan mo gustong pumunta pagkatapos? Mẹ muốn ở đâu sau khi rời khỏi đây? Well, may idea ako, actually. Thật ra mẹ đã nghĩ đến một nơi rồi. May ideas din kami. Bọn con cũng có vài ý. Sige, kayo muna. Nói đi, hai đứa nói trước đi. Well, ipagpalagay nating nag-ipon kami ng sapat. Giả sử bọn con đã tiết kiệm đủ. Para sa deposito para sa bahay sa Dagap. Tiền đặt cọc cho một căn ở The Gap. Dagap. The Gap ư? Saan kayo kukuha ng gano'n ng pera? Hai đứa lấy đâu ra số tiền đó chứ? Ipagpalagay nating meron kami. Giả sử bọn con có đi. Malawak na damuhan sa harap at malaking bakuran. Bãi cỏ với cây phía trước và sân sau đều rộng. At pwede kang umupo sa labas habang umiinom ng Campari. Và mẹ có thể ngồi ngoài trời uống Campari. Napaka-sweet mo talaga, Ellie. Con thật tuyệt vời, Ellie, thật đấy. Una, di na ako umiinom ng Campari. Thứ nhất, mẹ không uống Campari nữa. At ikalawa, may mas magandang idea ako. Và thứ hai, mẹ có ý hay hơn. At naayos na lahat. Và cũng đã quyết rồi. Ano ang naayos? Quyết gì à? Titira ako kasama ni Teddy Callas. Mẹ sẽ chuyển đến ở với Teddy Callas. Ano, bakit? Gì cơ, tại sao à? Bakit? Tại sao ư? Hindi ko. Mẹ không. Ewan ko, siguro na in love ako sa kanya. Không biết nữa, mẹ nghĩ mình đã yêu anh ấy. Alam mong isinumbong niya si Lyle, di ba? Mẹ biết chú ấy đã tiết lộ tin về chú Linh chú. Isinumbong niya kay Ivan. Tiết lộ cho Ivan. Sinabi yan ni Darendang, sinabi niya. Darren Giang bảo con vậy à, đúng là vậy à. Hindi iyon yung nangyari. Chuyện không phải như vậy. Walang kinalaman doon si Teddy at yon yung totoo. Teddy không liên quan gì và đó là sự thật. Naging mabuti si Teddy sa akin noong nasa kulungan ako. Teddy rất tốt với mẹ suốt thời gian mẹ ở tù. Alam mo, pest si Teddy at kalokohan to. Mẹ à, con mặc kệ Teddy lẫn việc này đấy.
Lintik. Chết tiệt. Para sa US dollars 2,000, aling prutas ang ginamit para ilarawan ang kapalpakan? Với 2,000 đô, loại quả nào sẽ hoàn toàn là một thảm họa? Hugis peras. Hình quả lê. Peras, peras yan tama. Quả lê, đó sẽ là quả lê, chính xác. Close game to, babalik kami pagkatapos ng maikling break. Trận đấu ngang ngửa, chúng tôi sẽ trở lại sau ít phút. Wag nating kunin yung pera, kay mama yon. Không thể dùng tiền đó, cho mẹ mà. Ayaw niya yon. Mẹ đâu cần. Makakabili siya ng kotse. Mẹ có thể mua xe. Meron si Teddy. Mẹ có xe của Teddy rồi. Saan mo gagastusin yung 50,000? Em sẽ dùng 50.000 làm gì? Ewan ko sa mga bagay. Chịu, gì cũng được. Tingin mo walang makakapansin. Em không nghĩ người ta sẽ để ý à? Di lang mga pulis yung sinasabi ko. Không chỉ cảnh sát thôi đâu. Problema yung perang iyon. Số tiền đó quá rắc rối. Anak ka ni Lyle Orlick, di ba? Con của Lynn Orlick à? At may pera rin. Tiền cũng nhiều hơn nhỉ? Ako si Detective Tim Cotton, may nakaupo ba rito? Tôi là thanh tra Tim Cô Tông, đã ai ngồi đây chưa? May nakaupo riyan, di ako magtatagal. Thật ra là rồi, không ngồi lâu đâu. Gusto lang kitang congratulate. Tôi chỉ muốn chúc mừng thôi. Saan? Vì việc gì? Nakalabas na yung mama mo sa kulungan. Mẹ cậu ra tù. Nakakatuwang makita yung pamilyang bumabalik sa kabutihan. Thấy nhà nào quay lại với con đường đúng đắn luôn là niềm vui mà. Basta ganun pa rin sila. Miễn là họ duy trì được. Yun yung malaking risk, di ba, sa pamilyang gaya ng iyo. Rủi ro khá lớn nhỉ, với một gia đình như của cậu. Kapag naranasan mo na yung ganda ng kadiliman. Một khi đã nếm trái cấm nơi mặt tối của cuộc sống. Mas alam mo yun. Ta sẽ thấy nó tuyệt hơn cả. Di ko alam yung sinasabi mo. Chả rõ ý cậu là gì. Kaibigan mo si Ivan Kroll. Là ông với Ivan Kron là một ruột. Nakita kitang kasama siya sa party kasama si Titus Bros. Thấy ông và gã ở bữa tiệc vài năm trước với Titus Bros. Alam mo yung nangyari sa stepfather ko. Ông rõ bố dượng tôi gặp chuyện gì. Ito mismo yung sinasabi ko. Đây chính là điều tôi đang nói. Yung di kayang bitawan yung nakaraan. Không biết cách buông bỏ quá khứ. Nakikipaglandian sa totoong peligro. Đùa giỡn với nguy hiểm thật sự. Sense of injury. Cảm giác sự đau đớn. Kalimutan mo na iyon, pare. Buông bỏ đi, anh bạn. Kalimutan mo, pasasalamatan mo ako. Bỏ đi, cậu sẽ cảm ơn tôi vì điều đó. At iwasan mo iyong alak. Và tránh xa cồn đi. Ayokong makita kang umuwi ng walang binti. Tôi không muốn thấy cậu cụt chân về nhà đâu. Ayaw rin yun ng mama mo. Mẹ cậu cũng chả muốn đâu. Matapos lahat ng pinagdaanan niya. Sau mọi chuyện đã trải qua. Halika na, Shells. Nào, Shell. Oras na para sa physio mo. Tập vật lý trị liệu nào.
Paano ka pagagaling? Đâu còn cách nào khác để khá hơn. Hindi ganon yung muscular dystrophy, ma. Làm vậy chả chữa được chứng loạn dưỡng cơ đâu mẹ. Wag na wag kang susuko, bangon, bilis. Đừng bao giờ nói không thể, đứng dậy nào, nhanh lên. Di ako 3 taong bata. Con đâu phải trẻ lên ba. Ready ka na ba, opo? Sẵn sàng chưa, rồi à. Okay. Được rồi. Sabi ni Gus, pupunta siya sa hapon para samahan kang manood ng cricket. Gus bảo chiều sẽ đến xem cricket với con. Lintik. Chà, vui quá. Shelly, alam kong nahihirapan ka rito. Shelly, mẹ biết con đang rất chật vật. At medyo malungkot to. Và thấy mọi thứ vô vọng. Pero kung di ka magsisikap para sa sarili mo, Nhưng nếu không nỗ lực vì bản thân, gawin mo para sa akin, okay? thì cũng làm vì mẹ, được chứ. Huwag mong ipagdamot sa akin yung pag-asa. Đừng cướp đi quyền bám víu vào hy vọng của mẹ. Dahil sa ngayon, yun lang yung meron ako. Vì giờ, mẹ chỉ có thể làm thế. Okay, kalma, naku. Được rồi, mẹ bình tĩnh đi. Nag-aalok si Teddy sa atin ng bahay, Ellie. Teddy sẽ cho ta nhà để ở, Ellie. Sabihin mo yung mas magandang option. Nêu ra lựa chọn tốt hơn nào. Pwede kang tumira sa bahay ni Papa. Mẹ luôn có thể đến ở nhà bố. Alam mong di gagana yan. Con biết điều đó không thể mà. Salamat. Cảm ơn nhé. Problemadong. Robert. Problemadong tao si Robert, pero nakita mo siya noong lasing siya. Robert hay có rắc rối, con cũng thấy anh ấy say xỉn rồi. At di yun yung bahay na gusto mong kalakhan. Và con cũng đâu muốn lớn lên dưới mái nhà như vậy. Lumaki na kami roon. Bọn con lớn lên ở đó mà. Mahal ni Teddy si Lyle at gusto niya lang tumulong, Ellie. Teddy quý Linh và anh ấy chỉ muốn giúp thôi, Ellie. At kung naghahanap ka ng trabaho, may tutor sa safety course ko. Và nếu con đang tìm việc thì có một gia sư trong khóa học tâm lý của mẹ. Na may pamangkin na nagtatrabaho bilang groundsman sa The Courier Mail. Người đó có cháu trai đang làm vườn ở báo Courier Mail. Roundsman. Phóng viên quận. Sabi niya, lagi silang naghahanap ng cadets. Cô ấy nói họ thường tìm học viên. At dapat kausapin mo yung editor-in-chief. Và con nên gặp tổng biên tập. At isinulat ko yung pangalan. Mẹ đã ghi lại tên anh ta. Bakit di mo siya tawagan? Con gọi thử xem. Di ganon kadali, ma. Không dễ thế đâu mẹ. Okay, puntahan mo at makipagkita ka. Được rồi, thì cứ đến xin gặp anh ta. 2 minuto lang yung kailangan mo. 2 phút là đủ để trao đổi. Di ko kailangan ng trabaho, sige na. Con đâu cần việc làm, ổn mà mẹ, thôi nào. Kailangan ng lahat ng trabaho, Ellie. Ai cũng cần việc làm, Ellie. Kailangan ko nang umalis. Mẹ phải đi rồi. Seryoso ka ba, nandito na siya? Thật à, chú ấy đến rồi ư. Please. Thôi mà. Pwede tayong maging pamilya ulit. Ta sẽ lại là một gia đình. Alam mo, magiging maganda yon.
Con biết mà, sẽ rất đáng yêu. Uy, oy. Chào em, chào anh. Uy, binata, ang tagal nating di nagkita ha. Chào anh bạn bự, lâu không gặp nhỉ? Nga, sinasabi ko kay Eli yung alok mo. Dạ, em vừa bảo Ellie về đề nghị của anh. Tungkol sa pagtira nila sa atin. Về việc lũ trẻ ở với ta. Sige, bakit hindi? À, đúng, sao không chứ? Pwede nating linisin yung isang kwarto, maglagay ng ilang kama para sa inyo. Bọn chú sẽ dọn phòng còn trống, kê 2 cái giường cho bọn cháu. Isa pa, pag wala ako roon, kayo ng mama mo, sa inyo lang yung bahay, uy. Hơn nữa, mỗi khi chú không ở đó, cháu và mẹ cơ bản sẽ có chỗ ở, đúng chứ? Bantayan mo siya para sa akin, ha? Cháu giúp chú trông chừng cô ấy nhé. Pag-isipan mo yon, halika, tara na. Cứ suy nghĩ đi nhé, nào, đi thôi. Pag-isipan mo yon. Cân nhắc nhé. Nahihirapan ang Australia para sa resulta sa huling araw ng test na to. Nước Úc đang vật lộn cho kết quả vào ngày cuối của trận đấu. At umaasang mangunguna ulit. Và hy vọng sẽ trở lại vị trí dẫn đầu. Sa highlights na to ng mga nakaraang araw. Như những điểm sáng mấy ngày trước. Napakagandang catch yan ni Richie Richardson. Richie Richardson bắt rất hay. Kumusta tayo? Sobrang sama. Anh khỏe chứ? Tệ cực kỳ. Mula sa lahat. Từ mọi người. At alam ni Geoff Marsh. Và Gail Marks biết. Napakalakas ng isang iyon. Anh ấy đánh mạnh ghê. Hay raw sabi ni Mama, gusto niyang tumira muna tayo kina Teddy. Này, mẹ gửi lời chào, mẹ muốn ta đến ở với Teddy một thời gian. Lintik. Chết tiệt. Kumakain ba ng lamb shank si Teddy? Teddy ăn thịt cừu à? Ano nang sinasabi mo? Anh nói cái quái gì vậy? Magaling warriors, atin sila. Hay lắm, các chiến binh của ta. Sobrang gandang shot yon. Cú đánh ngoạn mục. Ano nang ginagawa mo ngayon? Hôm nay anh làm gì? Charity stuff. Làm từ thiện. Over niya iyon, lumabas siya sa gilid pagkatapos end. Anh ấy đã xong lượt giao bóng, đánh bằng mép gậy sau khi. Gusto mo ng kape o tsaa? Uống gì không? Hi, pa, kumusta yung libro mo? Chào bố, sách hay không ạ? Mabuti. Hay. Gusto mo ng kape o tsaa? Bố uống gì không? Gusto ko, Eli, pero maasim yung gatas. Trà đi, Ellie, nhưng sữa chua quá. Dumating si Lady Luck para sa isang espesyal na pamilya. Hôm nay thần may mắn đã ban phước cho một nhà đặc biệt. Sa southwestern suburbs ng Brisbane. Ở ngoại ô phía tây nam Brisbane. Pero hindi yung beer. Mà bia thì không. Ang single mom, si Tessa Huffman, ay umaasa na makakalikom ng $70,000. Bà mẹ đơn thân, Tessa Huffman, đã mong gây quỹ được 70,000 đô. Para mapadali ang buhay ng anak na si Shelly na may muscular dystrophy. Để giúp con gái Shelly dễ chịu hơn, người đang mắc căn bệnh loạn dưỡng cơ. Sa nakaraang 4 na taon. Trong 4 năm qua. Nakalikom ang school ng mahigit $15,000.
trường đã gây quỹ được hơn 15,000 đô. Pero ngayong umaga, may isang di inaasahang himala. Nhưng sáng nay đã có một phép màu bất ngờ. Kasama ko sina Tessa at Shelley Huffman na may magandang ikukwento. Tôi đang ở cùng Tessa và Shelley Huffman, họ muốn chia sẻ câu chuyện khó tin. Tessa, paano mo natuklasan yung pera? Tessa, sao cô phát hiện ra số tiền đó? Pumunta ako sa pinto para kunin yung dyaryo at Tôi ra cửa lấy giấy và nandoon iyon, yung package. thấy nó, cô biết đấy, bưu kiện này. At di namin alam yung laman, hindi. Không biết bên trong có gì, không phải anh chứ. Gago ka, ipinamigay mo yung pera ko. Đồ khốn, anh quyên góp tiền của em à. Lintik, ano ng problema mo? Gì chứ, anh bị cái quái gì vậy? Buisit, Gus. Chết tiệt, Gus. Lintik. Chết tiệt. Gago ka, Lintik. Mẹ kiếp, chết tiệt. Boys. Hai đứa. Boys, gago ka. Hai đứa, đồ khốn. Lintik. Chết tiệt. Uy, kalma. Nào, bình tĩnh đi. Buisit, dahan-dahan lang. Chết tiệt, bình tĩnh đi. Sinira mo. Anh phá hỏng hết rồi. Sinira mo yung bago kong sheepskin. Hai đứa phá hỏng tấm da cừu mới toanh của bố rồi. Boys, kumalma kayo. Hai đứa, đừng gây nhau nữa. Diyos ko. Chú ơi. Shelley, may message ka ba? Shelley, cháu có muốn nói gì? Ipapahamak mo lang tayo. Em sẽ chỉ khiến ta gặp rắc rối thôi. Di ko kayang isugal yon. Anh không thể mạo hiểm. Kung sino ka man, mahal kita. Dù người ấy là ai, cháu cũng rất quý mến họ. At balik sa newsroom. Và quay lại với tòa soạn. Kung di ka naaantig sa kwentong yan, hindi ko alam kung ano pa. Nếu câu chuyện này không làm bạn cảm động thì còn chuyện nào khác đây? Kita tayo, hello, courier mail. Chào nhé, alo, Courier Mail nghe. Salamat sa pagtawag, ipapasa ko yung message. Cảm ơn đã gọi, tôi sẽ chuyển lời. Imimit ko si Brian Robertson. Cháu đến gặp Brian Robertson. Hinihintay ka, sinulatan ko siya. Anh ấy đang chờ cháu à, cháu có gửi thư. Pero sumagot siya sa iyo. Ừ, mà cháu nhận được hồi âm chứ? Hindi pa. Chưa à? Bakit gusto mo siyang makita? Cháu gặp anh ấy vì chuyện gì? Nandito ako para mag-apply sa cadetship. Cháu đến xin học việc. Sorry, mahal, sarado na yung application 3 buwan na. Rất tiếc, hồ sơ đóng 3 tháng trước rồi. Bumalik ka sa susunod na taon. Năm sau cháu quay lại nhé. Pero ano? Nhưng sao? Well, kailangan ko talaga to, kaya. Chỉ là cháu thực sự cần, nên. Naaalala kita, ikaw yung batang may benda. Cô nhớ cháu là cậu bé quấn băng. Napumigil sa taong iyon sa pagsira sa pinto. Đã ngăn gã gì đó đâm vào cửa. So? Thì sao à? Hindi kita mapapapasok doon. Nghe này, cô không thể thêm cháu vào.
Pero di kita pipigilang tumambay sa parking lot ng 8:00 di. Nhưng cô không cản cháu chờ ở bãi đổ xe 8 giờ tối nay. Ano nang mangyayari? 8 giờ tối có gì à? Doon natatapos yung trabaho ng boss, pero wag mong sabihing sinabi ko. Thường là giờ sếp tan ca nhưng đừng bảo cô nói nhé. Courier mail, aling department yung kailangan mo, salamat. Courier mail nghe, anh cần bộ phận nào, cảm ơn. Sorry, isa na lang, saan siya pumaparada? Xin lỗi, cháu hỏi một câu nữa thôi, chú ấy đổ xe ở đâu à? Nag-e-apply kang maging journalist, sana. Cháu xin làm nhà báo à, nếu được ạ. Simulan mo yung pag-imbestiga kung saang parking spot. Cháu có thể bắt đầu bằng cách tìm nơi đổ xe. Yung may pangalan ng editor. Có tên biên tập viên. F. Robertson. Chú Robertson. Ano? Vâng, có chuyện gì thế? Ako si Elibel, may mga tanong ako sa'yo. Cháu là Elibel, cháu có vài câu hỏi. Ako muna, saan mo nakuha yung pangit mong kurbata? Để tôi nói trước nhé, cậu lấy cái cà vạt kinh khủng kia từ đâu vậy? Binili to ng papa ko. Bố cháu chọn à? Tingin niya, magugustuhan mo iyong mga salita. Nghĩ nó sẽ thu hút người yêu thích các con chữ như chú. Kilala ko iyong papa mo. Tôi biết bố cậu à. Sa tingin ko hindi. Chắc không à? Hindi kasi di niya ako kilala. Ừ, vì rõ là anh ta không hiểu tôi. Ayoko ng salita, minumulto ako sa panaginip. Tôi ghét các con chữ, ám tôi cả trong mơ. Baka pwede mo akong gamitin. Chú có thể tuyển cháu. Saan? Malinaw na di sa fashion advice. Làm gì? Rõ chẳng để tư vấn thời trang. Sa isa sa cadetships mo, siguro. Làm học viên của chú. Baka sa susunod na taon. Để năm sau đi. Di ka mag-hire hanggang November, pero. Đến tháng 11 chú mới tuyển, mà. Ano, February ngayon. Mà gì, giờ mới tháng 2. 3 buwan kang huli o maaga ng 9 na buwan. Cậu trễ 3 tháng và sớm 9 tháng lận. May istorya ako. Cháu có chuyện kể. Sige, sabihin mo agad. Được rồi, kể nhanh đi. Kung di mo masabi iyon sa 3 salita, wala tayong headline. Nếu không thể kể trong 4 từ thì không viết được tiêu đề. John Lennon shot. John Lennon bị bắn. Iraq invades Iran. Iraq xâm lược Iran. Is Aroni dead? Châm biếm là chết. Well, isa yan. Thì một từ rồi. Depende kung ano ng anggulo. Còn tùy vào góc độ. Sorry, bumalik ka sa November. Xin lỗi, nhóc, tháng 11 quay lại nhé. Ang tren sa unang platform ay Caboolture train. Chuyến tàu trên ga thứ nhất là tàu Caboolture. Tumatakbo mula Bowen Hills hanggang Eagle Junction at. Chạy tốc hành từ Bowen Hill đến ga Eagle. Caitlin Spice. Chị Caitlin Spice. Ako si Elibel. Em là Elibel. Wow, hindi kita nakilala. Chà, chị không nhận ra em đấy. Pwede tayong mag-usap sa susunod, tren ko na to. Nói sau nhé, tàu của chị đến rồi. Nagsasara ang pinto. Cửa đang đóng.
Ako rin. Em cũng vậy. Sa Caboolture line ka, malapit. Em đi tuyến Cabo Lơ à, vâng, khá gần. Ayos lang na umupo ako, sige lang. Em ngồi đây được không, cứ tự nhiên. Bakit ka pumunta sa downtown? Em lên phố làm gì? Nakipag-meeting ako sa boss mo tungkol sa cadetship. Em đến gặp sếp chị để xin học việc. Alam mong November pa pwede, di ba? Em biết đơn đóng đến tháng 11 chứ? Sabi niya. Chú ấy nói rồi. Ginawa ba niya yung ginagawa niya, yung tatlong salita? Anh ấy có làm việc đó không? 4 từ ấy. Ginawa niya, actually. Thực ra là có. Gusto niyang gawin yon sa mga baguhan. Anh ấy thích làm thế với người mới. Naaalala ko noong una akong nag-apply. Chị nhớ hồi mới xin việc. Humingi siya ng tatlong salita para i-summarize yung karakter ko. Anh ấy đã hỏi chị 4 từ để tóm tắt tính cách của chị. Ano nang sinabi mo? Chị đã nói gì? Spice digs deep. Điệp viên đào sâu. Dahil. Vì sao thế? Dahil kailangan kong malaman yung punot dulo ng mga bagay. Vì chị luôn cần tìm hiểu kỹ mọi thứ. Bakit? Tại sao thế? Well. Thì. Namatay yung mama ko noong 8 taon ako. Mẹ chị mất khi chị 8 tuổi. At siguro maraming naiwang mga tanong. Chắc điều đó khiến em tò mò lắm nhỉ? Ano ang nangyari? Sino yung responsable? Đã có chuyện gì? Do ai gây ra? Kung may Diyos, bakit siya sa lahat ng tao? Nếu Chúa tồn tại, sao lại là mẹ chị trong tất cả mọi người? Na napakaraming masama na malayang nakakatakbo sa mundo. Và vẫn còn rất nhiều tên khốn xấu xa nhởn nhơ trên đời. Yung sa diaryo dati. Lần đó ở tòa soạn. Sasabihin mo sa akin yung tungkol sa stepdad mo, pero tumakbo ka. Em định kể với chị về bố dượng, nhưng rồi lại chạy đi. Tapos sinasabi ng mga pulis na iniimbestigahan lahat. Sau đó, cảnh sát cứ bảo mọi chuyện đang được điều tra. Isinulat mo iyon minsan. Chị từng viết về nó. Pinoprotektahan ng ilang pulis yung ilang kriminal. Bài về mấy cảnh sát bảo hộ mấy tên tội phạm. Na pinapanatili yung drug dealers para sa mga pulis. Và lũ đó sẽ giúp cảnh sát giám sát bọn buôn đồ. Kumikita lahat. Họ đều ăn chia lợi nhuận. Sino yung kriminal na pumatay sa stepdad mo? Ai là kẻ đã giết bố dượng của em? Kalalabas lang ng mama ko sa kulungan. Chị này, mẹ em vừa ra tù. At gusto niya ng stability at seguridad ngayon. Và lúc này mẹ chỉ muốn ổn định và an toàn. Ang huling bagay na gusto ko ay gumawa ng ingay. Em không muốn xáo trộn mọi thứ. Minsan, naiisip ko na magandang gumawa ng ingay. Đôi khi chị nghĩ xáo trộn mọi thứ lại là một cách hay. Hindi sa karanasan ko. Khác kinh nghiệm của em. Minsan, mas mabuting hayaan na lang. Đôi khi, mặc kệ hết là tốt nhất. Kung gusto mo ng sagot, kakausapin ko si Bitch Dang. Nếu chị muốn câu trả lời thì hãy đến tìm Bích Giang. Medyo masama yung lagay niya, pero baka alam niya kung nasaan yung mga bangkay. Bà ta khá bất ổn, nhưng chắc bà ta biết các phần thi thể ở đâu. At lahat. Và mọi thứ.
Huwag mo lang banggitin yung pangalan ko. Nhưng đừng nhắc đến tên em nhé. Okay. Được rồi. Eagle Junction, mga pasahero sa Shorncliffe. Ga Eagle, hành khách đến sông Con Lip. Dito ako bababa. Chị đến là điểm dừng rồi. Lumipat na ng tren dito. Vui lòng đổi tàu ở đây. Di ka nakatira malapit sa Caboolture, di ba? Em đâu có sống gần Caboler nhỉ? Dara. Đa ra. Ayos lang, pupunta ako sa North Gate at lilipat doon. Không sao, em sẽ đến nóc ga và đổi tàu ở đó. Okay. Phải rồi. Alam mo, Nghe này, payo lang kung gusto mong magsulat para sa dyaryo. lời khuyên cho em, nếu muốn viết cho tờ báo, Magsulat ka lang para sa dyaryo. thì cứ viết cho tờ báo đi. Humanap ka ng pasabog na magagalit sila pag di nila ipinublish yon. Tìm thứ gì đó chấn động đến nỗi họ giận vì đã không làm. Okay, pag-iisipan ko yon. Được, em sẽ suy nghĩ xem. Dear Alex, sana maayos yung parole mo ngayon. Gửi chú Alex, hy vọng lần này chú được thuận lợi đặc xá. Mahirap palang magsimulang maging journalist. Hóa ra để bắt đầu làm nhà báo thật khó khăn. Pero nakakakuha ako ng magandang payo. Nhưng có vài lời khuyên bổ ích. Gusto ni Mama na magstay kami sa kanila ni Teddy ng isang linggo. Dù sao, mẹ muốn bọn cháu đến ở với mẹ và chú Teddy một tuần. Gawin daw namin para kay Mama, sabi ni Papa. Bố nghĩ bọn cháu nên làm thế vì mẹ. Matagal tayong di nagkita, Gussie. Lâu rồi không gặp, Gussie. Uy, kumusta, mate? Chào, cháu khỏe chứ, anh bạn. Ellie. Ellie. Ano sa tingin nyo, uy? Hai đứa thấy sao, hả? Well, tara na. Nào. Ipasok nyo yung mga bag nyo at ilalabas ko kayo. Cất túi đi rồi chú sẽ đưa hai đứa ra phía sau. May ipapakita ako sa inyo. Chú muốn cho hai đứa xem vài thứ. Magugustuhan nyo to, relax, okay. Sẽ thích cho xem, từ từ, rồi. Hi, Ma, kumusta ka? Chào mẹ khỏe chứ? Magpakabait ka. Lịch sự tí nhé. Ito iyong sala. Đây là phòng khách. Maraming kong few movies, why, Gussie? Rất nhiều phim võ thuật, này, Gussie. Naisip namin na pwede nyo tong kwarto. Bọn mẹ nghĩ phòng này sẽ dành cho hai đứa. May magandang liwanag sa umaga. Có ánh sáng đẹp vào buổi sáng, Sige, ibaba nyo yung bags. Nào, bỏ túi xuống đi. Ito at ito, sa mama ko to. Cái này và cái này, đây là đồ của mẹ chú. Baka sobrang mahal na ngayon. Giờ chắc phải đáng giá lắm đây. Sobrang espesyal. Phải, cực kỳ đặc biệt. Okay, tara na, may ipapakita ako sa labas, tara. Rồi, nào, chú muốn cho hai đứa thấy thứ ngoài kia, đi nào. Ito yung shower, kakailanganin nyo yan. Đây là vòi hoa sen, hai đứa sẽ cần đấy. Ito yung kusina, di natin kailangan yan. Đây là bếp, chú cháu mình không cần vào đó. Tama ba, mga binata? Đúng chứ hai đứa. At sila yung babies ko. Và đây là những đứa con của chú.
Nandito si Bao at ayon siya, si Aro. Ta có Bao và nó đây, Aro. Nakita mo, uy, gusto mo. Thấy chưa, này, Như. Hello, kumusta ka? Ano sa tingin mo, ha? Này, chào cưng, mày thế nào, mày thấy sao, hả? Eto na, okay, ngayon na, tara rito, ngayon. Đây rồi, được rồi, lại đây, giờ. Ano ang tingin niyo riyan? Hai đứa thấy cái này thế nào? Kenworth $100 conventional yan. Đây là chiếc Kenwood K100 thông thường. Tara, pwede tayong sumakay. Nào, nhảy vào đi. Gosi, sa kabila ka. Gucci, đi vòng sang bên kia nhé. Basta mag-ingat sa pinto. Cẩn thận với cánh cửa. Masyadong madikit, okay. Hơi chặt đấy. Ano sa tingin niyo, boys, uy? Hai đứa thấy sao, hả? May aircon ako, radyo, Eli, halika, halikat. Có điều hòa, bộ đàm, Eli, nào, lên đây mà xem. Hindi, ayos lang ako. Thôi, cháu ổn. Sige, bahala ka, tingnan mo to. Được rồi, cứ tự nhiên đi, xem này. Kumusta, Marlon? Chào Marlon. Si Teddy Calasto, nandyan ka. Teddy Kalat đây, có đó không? Kahit sino, Fitz, may nakakarinig ba, uy? Có ai không? Fitz, có ai đang nghe không? Này. Alam mo, pag may di ako maitaas sa si. Khi chú không gọi được ai trên bộ đàm. Kinakausap ko si Lyle minsan. Đôi khi chú sẽ nói chuyện với Linh. Parang sa imahinasyon ko lang. Ừ, trong trí tưởng tượng. Ano nang sinasabi mo sa kanya? Chú nói chuyện gì với chú ấy? Mga panahong magkasama pa kami, alam mo. Nói về quãng thời gian bên nhau ấy mà. Noong mga bata kami. Hồi còn bé. Siya yung naging best friend ko. Cậu ấy là bạn thân nhất chú có. Em Rack, Dang, ako si Caitlin Spice. Bà Giang, tôi là Caitlin Spice. Pwede ba kitang tanungin ng ilang tanong? Tôi có thể hỏi bà vài câu không? May kilala ka bang Lyle Orlick? Bà biết người tên Lynn Orlick không? Kilala kita. Tôi biết cô. Ikaw yung reporter ng dyaryo. Cô là cô phóng viên nọ. Hindi to ligtas para sa akin. Điều này không an toàn cho tôi. Sino pa yung nakakaalam na nandito ka? Còn ai biết cô ở đây? Wala, kalokohan. Không ai cả, vớ vẩn. Gusto nila akong patayin. Họ đang cố giết tôi. Sino? Ai vậy? Lahat sila. Mọi người. Sigurado akong di totoo yan, totoo. Làm gì có điều đó, có đấy. Marami na akong alam. Giờ tôi đã biết quá nhiều rồi. Baka pwede mong i-share sa akin. Có lẽ bà có thể kể cho tôi nghe. Alam ko kung paano nagtatrabaho yung mga journalist. Tôi biết lũ phóng viên các người làm gì. Binabayaran ka para sa istorya. Viết câu chuyện ra thì được trả tiền. At yung mga kawawang baliw, nagdudusa sila sa resulta. Còn lũ ngốc tội nghiệp lại phải gánh chịu hậu quả. Ano nang pakialam mo? Cô thì quan tâm gì chứ? Mas malala ka pa sa drug dealer. Cô còn tệ hơn lũ buôn ma túy.
Kailangan ko lang malaman yung tungkol kay Lyle Orlick. Nghe này, tôi chỉ cần biết về Lynn Orlick. Wala kang dapat malaman. Anh không cần phải biết gì cả. Hindi ako magsasalita. Tôi không nói đâu. Okay. Được rồi. Okay, well. Được rồi. Pag nagbago yung isip mo. Nếu bà đổi ý. Pag nakarinig ka sa akin, malamang patay na ako. Nếu cô nghe tin gì từ tôi thì chắc lúc đó tôi chết rồi. So, ano ang tingin niyo sa Rain Man? Sao, hai đứa nghĩ sao về Rain Man? Maganda yon. Vâng, khá hay. Tingin mo, kayang gawin ng kapatid mo yung mga ganoon? Cháu nghĩ não anh mình làm được mấy thứ ngu ngốc đó không? Kung pakitaan ko siya ng mga toothpick. Nếu chú cho nó xem đống tăm xỉa răng. Masasabi ba niya kung ilan yon? Thì nó có thể nói chính xác có mấy cái không? Hindi siya autistic, Teddy. Thằng bé đâu tự kỷ, Teddy. Hindi lang siya gaanong nagsasalita. Chỉ là ít nói thôi. Pareho lang yon, di ba? Thì cũng vậy mà. Pinakamataas yung grade niya at pwede sa university. Điểm anh ấy nằm top đầu ở trường và có thể lên đại học. Pero di ba gusto ng mga tao sa uni na may sasabihin siya lagi? Ừ, nhưng người trên đại học không phải đôi khi sẽ muốn nó nói gì đó à? Nagsasalita siya minsan, di ba? Đôi khi thằng bé vẫn nói mà, con nhỉ? Bakit di niya ako kinakausap? Thế sao im lặng với anh? Teka, Gussie. Gượm đã, Gussie. Gusto mong magkomento? Có ý kiến gì không? Iniisip niyang isinumbong mo si Lyle, Ellie. Vì anh ấy nghĩ chú đã bán đứng chú Lynn, Ellie. Ayos lang, di ko alam yung sinasabi niya. Không sao, anh còn chả biết nó đang nói gì. Ano nang sinasabi mo? Cháu đang nói gì vậy? Isinumbong mo yung stepdad namin kay Ivan para makasama si Mama. Chú bán đứng bố dượng của bọn cháu cho Ivan Kron để cướp mẹ đi. Ellie, tama na yan. Ellie, đủ rồi. Hindi mo dapat sinabi yon, Ellie. Lẽ ra con không nên nói thế, Ellie. Paano mo nalamang di totoo yon? Sao mẹ biết là sai? Ipinaliwanag ko na yon sa iyo. Mẹ giải thích rồi còn gì. Pumasok ka na at mag-sorry. Giờ vào xin lỗi đi. Di niya sinasadya yon. Thằng bé đâu có ý gì. Sinadya niya, narinig mo, narinig ko, narinig siya ng lahat. Có đấy, em nghe, anh nghe, mọi người đều nghe thấy. Narinig siya ng lahat ng tao sa kalye. Ai ở trên phố cũng đều nghe thấy. Hindi ako nagsumbong. Không có nghĩa anh là kẻ phản bội. Di ko isinumbong si Lyle. Anh chưa từng bán đứng Lynn. Tingnan mo ako, di ko isinumbong si Lyle. Nhìn anh đi, anh chưa từng bán đứng Lynn. Naggugupit siya at halatang may nagsumbong sa kanya. Cậu ấy cắt xén ma túy và rõ ràng có người tiết lộ điều đó. Yon, pero paano ko naging kasalanan? Chỉ có thế, nhưng sao lại do anh? Alam ko, ipapaliwanag ko. Em biết, em sẽ giải thích. Ipapaliwanag mo sa kanya. Em biết và sẽ giải thích với nó ư. Di ako magpapatira sa bahay na to.
Anh sẽ chẳng để kẻ nào ở cái nhà này. Sa bahay ng mga magulang ko na pinagbibintangan ako ng kalokohan. Ở nhà của bố mẹ anh, buộc tội anh vì điều vớ vẩn. Isinumbong ko iyong kaibigan ko. Anh bán đứng bạn thân nhất. Yun lang talaga yung magagawa natin. Thật đấy à, điều tuyệt nhất luôn nhỉ. May teorya ako, ginawa ni Santa Claus yun. Thế thì anh cũng nói được là do ông già Noel làm đấy. Morning, sleepyhead. Chào, đồ ngái ngủ. Saan ka pupunta sa labas? Anh đi đâu vậy, ra ngoài. Gagawa ako ng lamb shanks para sa hapunan, paborito mo. Em sẽ làm đùi cừu cho bữa tối, món anh thích. Kung makakabalik ka ng alas 6. Nếu anh về lúc 6 giờ. Kung maswerte ka. Nếu em may mắn. Morning. Chào buổi sáng. Kakain na ba tayo? Ăn được chưa à? Bigyan mo pa siya ng ilang minuto. Chờ anh ấy vài phút nữa nhé. May beer sa ref kung nauuhaw ka. Có bia trong tủ lạnh nếu anh khát. Alam mo kung ano talaga yung problema niya. Biết vấn đề thực sự của nó là gì không? Pinagbigyan mo siya. Em quá nuông chiều nó. Yung di niya pagsasalita, ginawa mo siyang kasing baliw ng pesting ama niya. Cái việc câm như hến này, em làm nó đi như ông bố vô dụng của nó. Kumain ka na lang, Teddy. Ăn tối đi, Teddy, nếu có thể tự trả lời. Kung kaya niyang sagutin, bakit hindi, Frankie? Thì sao nó không làm, hả Frankie? Kung kaya mong sagutin, bakit hindi, Gus? Nếu có thể tự trả lời thì sao không làm, hả Gus? At sino'n gugustuhin tumira kasama yung nagtangkang pumatay sa iyo? Và ai lại muốn sống với gã đã cố giết mình? Sa pagmamaneho sa pesting dam. Bằng cách lao xe vào một cái đập chứ. Nagka-panic attack si Papa. Bố mắc chứng hoảng loạn. Di niya alam yung ginagawa niya. Bố không ý thức được chuyện lúc đó. Uy, Ellie, sinungaling siya. Này, Ellie, gã bịp đấy. At tanga ka dahil naniwala ka sa kanya. Cháu quá ngu vì đã tin gã. Teddy, tama na, actually hindi. Teddy, đủ rồi, chưa đâu. Alam nyo, buwisit kayo. Biết gì không, các người biến hết đi. Mesa to ng mama ko at may mga pamantayan siya. Đây là bàn của mẹ tôi và bà ấy có tiêu chuẩn riêng. Makakaalis na kayo sa mesa ko at bahala na kayo. Các người rời khỏi bàn của tôi và biến hết đi. Kunin niyo yung plato, tatapusin natin, hindi. Các con, lấy đĩa đi, ta sẽ dọn không? Hindi, hayaan mo yan. Không, thả xuống. Huwag niyong hawakan, upo. Đừng có động vào, ngồi xuống. Bao. Bao. Araw, tara. Aro, vào đây. Tara. Ừ, vào đây. Sige na, Alice, umalis na kayo ngayon din. Đi, biến khỏi đây ngay đi. Pamilya lang yung kumakain dito, Tara, eto na. Chỉ có người nhà mới ăn ở bàn này, lại đây, đây rồi. Good boy, uy, tingnan mo yan. Ngoan lắm, này, ôi, coi kìa. Masarap na lamb shanks, ha, yan. Thịt cừu ngon quá nhỉ, đúng vậy đấy.
Dito sa itaas. Ở trên này, đúng rồi. Ayos, halika, Arrow, tingnan mo to. Ngoan lắm nào, Aro, nhìn này. Good boy, yan, sumiksik ka. Ngoan lắm, đúng rồi, đứng sát vào. Ma, dapat umalis na kami. Mẹ, ta đi thôi. Good dog. Chó ngoan. Ma, Mẹ, mabuti at merong may alam ng lugar nila at tumatahimik. thật tốt khi có kẻ biết mình ở đâu và giữ trật tự. At di kinakagat yung nagpapakain sa kanila. Và không cắn bàn tay cho chúng thức ăn. Ayan, sige, marami pa, kunin mo pa. Đúng rồi, ăn đi, ăn nhiều lên, ăn no vào. Ma, ayan, sarap. Mẹ, đây này, ngon quá. Ano nang? Cái quái. Ano yon? Cái quái gì vậy? Sa mama ko yan. Chúng là đồ của mẹ tôi. Frankie. Frankie. Wag. Đừng. Wag kang maglalakas loob. Cô dám. Hindi, hindi. Không, không. Tigil. Dừng lại. Kunin mo sila, dyan mo lang. Bắt chúng, giữ chúng ở đó. Walang hiya kang babae ka. Con khốn này. Lintik. Chết tiệt. Halika. Ra đây. Okay, ngayon. Được rồi, giờ mày. Okay, halika. Được rồi, lại đây. Halika. Lại đây. Uhaw ha. Khát hả? Ma, ma. Mẹ, mẹ. Ma. Mẹ. Kunin niyo yung mga gamit niyo, aalis na tayo. Lấy đồ của hai đứa đi, ta rời khỏi đây. Hello. Alo. Papa, ako to. Bố, con đây. Di ka lasing. Bố tỉnh chứ? Kailangan ni mama ng matutuluyan, pwede kong iwi. Mẹ cần chỗ ở, con đưa mẹ về nhà nhé. Ano ng problema kay Freddy? Có chuyện gì với nhà Freddy? Ano ng pangalan, bahay ni Teddy? Gã đó tên gì nhỉ, nhà Teddy? Sinubukan siyang patayin ng lalaki at wala na siyang mapupuntahan. Gã đó vừa cố giết mẹ và mẹ chả còn nơi nào để đi nữa. Yung sa halfway house niya. Còn nhà nghỉ cho người vừa ra tù kia. Mga retired na madre sila. Chỉ có nữ tu nghỉ hưu. Pupunta lang siya roon at kakalag ka rin pabalik. Gã sẽ đến đó và kéo mẹ về nhà gã. Baka dito lang niya siya mahahanap. Gã cũng sẽ tìm thấy cô ấy ở đây. Naisip mo yon, pero babantayan namin siya. Con nghĩ đến chưa? Bọn con sẽ để ý mẹ mà. Papa. Bố. Maraming history ruined, mate. Quá khứ còn nhiều vướng mắc mà. Papa. Bố. Pumayag na siya. Bố đồng ý rồi. Magandang gabi. Chào. Salamat, Robert. Cảm ơn anh, Robert.
Okay. Được rồi. Boys. Hai đứa, Medyo. đây là, Pwede mo tong maging kwarto pag inayos natin. đây sẽ là phòng em sau khi bọn anh sắp xếp lại. Ayos lang ako sa sala. Em ngủ sofa là được. Well, aayusin natin to, tapos magkakaroon ka ng sarili mong space. Bọn anh sẽ dọn dẹp nó rồi em sẽ có không gian riêng. Okay. Được rồi. Sorry. Xin lỗi. May sugat ka sa labi. Môi em có vết cắt khá lớn. Gagaling to. Nó sẽ lành thôi. Kukunin ko, hindi wag, baka si Teddy yan. Để con nghe, không, đừng, có thể là Teddy đấy. Ayos lang. Không sao. Hello. Alo, Ibigay mo sa mama mo. đưa mẹ nghe đi. Sino to? Pwedeng ibigay mo sa mama mo. Ai vậy, cứ đưa mẹ nghe đi được không? Akin na yan. Đưa cho mẹ. Anong parte nito yung di mo naiintindihan? Anh còn vấn đề gì nữa chứ? Di na ako babalik, hindi Frankie. Tôi không quay lại đó đâu, không, Frankie. Pumunta ka sa bahay na to at dudurugin namin yung mukha mo. Chú cứ đến gần nhà này đi rồi bọn tôi đập vỡ mặt cho xem. Alam mo, Eli ano? Này, Ellie gì cơ? Hindi ko narinig, ano nang gagawin mo, Eli? Chú chưa nghe rõ, chính xác thì cháu sẽ làm gì cơ, Ellie? Sabihin mong tatawag tayo ng pulis. Cứ bảo là ta sẽ gọi cảnh sát. Tumawag na si mama ng pulis para sa'yo. Mẹ đã báo cảnh sát về chú rồi. Hindi pa. Đâu phải cô ấy. Narinig ko yung walang kwentang ama mong nagsabi niyan. Chú vừa nghe ông bố vô dụng của cháu nói mà. Naririnig ko yan. Này, tôi nghe thấy đấy. Naririnig ko lahat, Teddy, para alam mo. Tôi nghe hết đấy, Teddy, nói cho anh biết. At kakasuhan ka niya ng pananakit. Mẹ cũng cáo buộc chú tội tấn công nữa. Kalokohan yan, Eli, sabihin mong susunduin ko siya. Vớ vẩn, Ellie, bảo cô ấy chú sắp đến đón. Bahala ka, okay. Chú biến đi dùng nhé. Dadalhin ko yung baseball bat ko, Eli. Chú mang theo gậy bóng chày đấy, Ellie. Magdala ka ng bola. Mang cả bóng nữa. Dahil may buong pamilyang naghihintay dito para sa'yo. Vì cả nhà bọn tôi đang đợi chú đây. Fitz, Marlon, Bikerman, may nakakarinig ba? Fitz, Marlon, Bikerman, có ai đang nghe không? Hindi. Không. Ito yung bat, okay. Gậy đây rồi, được rồi. Magaling, mga patibong sa daga. Được đấy, bẫy chuột. Okay. Lấy đây rồi. Maglagay ka ng grease trap sa lupa, ewan ko. Phết mỡ dưới đất để bẫy hay gì đó, em không biết nữa. Aakyat ako, ha, okay, sige. Anh đi lên nhé, được rồi, đi đi. Magsisimula tayo sa walang dahas na laban. Đầu tiên ta cứ kháng cự mà khoan dùng đến bạo lực đã. Pag pumalpak yon, handa tayo.
Nếu thất bại thì ta cũng có chuẩn bị rồi. Axe handle. Cán rìu. Salamat. Cảm ơn em. Sino yan? Ai vậy? Frankie. Frankie. Susunduin kita, lumabas ka rito. Anh đến đón em về nhà đây, ra đây đi. Hoy, di na kita babalikan, Teddy. Này, đừng hòng tôi về đó với anh, Teddy. Nagkatsansa ka at tapos na tayo. Anh đã có cơ hội và giờ ta xong rồi. Hindi, tapos na tayo pag sinabi kong tapos na tayo. Không, kết thúc phải do anh nói mới tính. Sinabi niyang umalis ka. Mẹ tôi bảo chú biến mà. Umalis ka sa damuhan ko bago ako tumawag ng pulis, walang silbi. Biến khỏi sân nhà tôi trước khi tôi gọi cảnh sát, đồ vô dụng. Sinabihan ka ng babaeng umalis sa damuhan niya. Bảo anh biến khỏi sân nhà cô ấy kìa. Buwisit ka. Mày biến thì có. Sino ka sa tingin mo? Mày nghĩ mình là ai? Alex Bermuda, Sergeant at Arms ng The Rebels. Alex Bermuda, đàn em của The Rebel. Kumusta, okay ka lang? Thế nào, ổn chứ? Nakita mo, yung gagawin mo, ibalik yung peste sa butas niya. Giờ nghe này, anh sẽ mang cái tên thảm hại kia cút về cái lỗ mà gã đã bò ra. Vâng. At paggising niya, sasabihin mong tapos na siya rito. Và khi nào gã tỉnh, bảo gã là việc ở đây đã xong rồi. Di na siya babalik dito, naiintindihan mo. Không bao giờ bén mảng đến đây nữa, hiểu chưa? Opo, sir, tara na. Vâng, đi nào. Gumising ka. Dậy đi. Hawakan mo siya, bilis. Kéo tay anh ấy, mau. Tara, bangon, sige na, pare, tara na. Nào, đứng dậy đi, nào, anh bạn, đi thôi. Umalis na tayo. Rời đi thôi. Yan yung problema ng bansang to. Nhìn đi, đó là vấn đề của đất nước này. Iniisip nila na dahas lang yung luluta sa problema nila. Họ nghĩ cách duy nhất để giải quyết vấn đề là bạo lực. Ikaw siguro si Ellie, ikaw si Alex Bermuda. Cháu hẳn là Ellie, chú là Alex Bermuda. Kumusta, pere? Cháu khỏe chứ? May maibibigay ba kami? Anh muốn dùng gì không? Kaya kong pumatay ng tsaa. Tôi sẽ tu hết tách trà. Ilalagay ko yung takore. Ừ, để tôi đun nước. Halika. Đi nào chú. Ida. Ida. Maganda yung kwartong ibinigay. Họ cho cô phòng đẹp đấy. Sa palagay ko, galing to kay Titus. Chắc là do Titus cạn dặn. Napaka maalalahanin. Anh ta rất chu đáo. Binigyan ka raw niya ng choice. Đúng vậy, anh ấy nói cho cô lựa chọn. Isang unan o iyong syringe. Gối hoặc ống tim. Kukunin ko iyong syringe. Tôi chọn ống tim. Gaya ng dati. Vẫn như ngày xưa. Di yan gaya ng dati. Khác xưa chứ. Walang negosyo. Mất công việc.
Walang malusog. Mất sức khỏe. Walang anak na lalaki. Mất con trai. Ano pa yung ipaglalaban? Còn gì để tranh đấu nữa? Naisip ni Titus na ganun yung makikita mo. Titus nghĩ cô sẽ thấy như thế. Alam mo, nakakabaliw yon, yung ginagawa niyang research. Anh biết đấy, thật điên rồ, nghiên cứu anh ta đang làm. Di ko alam, hindi kami scientists. Không biết được, ta đâu phải nhà khoa học. Pati siya. Anh ta cũng vậy. Pwede ka nang umalis? Anh đi được rồi đấy. Dito muna ako. Tôi sẽ ở đây một lúc. Para makasiguro lang. Để cho chắc chắn. Ayan. Được rồi. May message sa phone mo. Có tin nhắn đến điện thoại ngài. Naglilinis, gaya ng napag-usapan. Đang thu dọn, như đã bàn. Salamat, Sophie. Cảm ơn Sophie. Sabi niya, para sa economic existence kasama ng Northeast Asia. Ông ấy nói để nền kinh tế giữa ta và Đông Bắc Á cùng tồn tại. Dapat buwagin iyong proteksyon sa industriya sa susunod na dekada. Thì phải bãi bỏ bảo hộ doanh nghiệp trong thập kỷ tới. Sa kapapasok na balita, nakitang patay si Beach Dang. Tin nóng, nhân vật nổi bật ở Brisbane, Bích Giang. Sa kanyang Brunswick Heads Nursing Home. Được phát hiện đã qua đời tại nhà dưỡng lão Brunswick Head. Dahil sa natural causes. Rõ ràng là do nguyên nhân tự nhiên. Sabi ng pulis, walang kahina-hinalang pangyayari. Cảnh sát cho biết không có tình tiết khả nghi. Kumuha ka pa. Thêm tách nữa đi. Salamat, Jimbreth Bell. Cảm ơn cô Bell. Kung nakaranas ka o ang kakilala mo ng karahasan sa tahanan. Nếu bạn hay ai đó bạn biết từng bị bạo lực gia đình. At kailangan mo ng crisis resources, bisitahin ang wanatalkaboutit.com. Và cần giúp tìm nguồn báo cáo, hãy truy cập wanatali.com. Tagapagsali ng subtitle, Lee Torre. Biên dịch, Tua Nguyễn.